Dạ vâng, nhân ngày phụ nữ Việt Nam, xin chúc phái đẹp trên toàn nước ta. Xin kính chúc những người bà luôn luôn mạnh khỏe, tuổi già thành thơi. Chúc những người mẹ trên đời luôn luôn hạnh phúc, dạn lời đoan trang. Xin chúc phụ nữ Việt Nam luôn luôn xinh đẹp, ngày càng thành công. Mượn thơ thấy những bông hồng, gửi gắm tình cảm mặn nồng thiết tha. Chúc chị em khắp gần xa, một đời tươi đẹp thật là bình an.